Sao anh ta đi lâu thế nhỉ? Đưa tôi vào xem cái công trình ở ngoài cái cầu to ấy, xem nó mưa gió nó sập đến đâu. Hôm nay cái chủ đầu tư gọi xuống. Dưới kia. Hôm qua hôm kia cậu có đi kiểm tra lại không? Có chứ bạn. Công nhân vẫn đang làm hôm qua, hôm nay nghỉ phải không? Mưa. Hôm nay mưa nên là bị chậm tiến độ. Thế chủ đầu tư gọi mưa gió sợ cái cầu gầm cầu nó có vấn đề gì không? Tôi đi kiểm tra lại. Cái đoạn ở trên hả cái mục ở trên đấy nó có lở không? Mưa này nó có lở, sáng nay tôi đi kiểm tra không? Hôm nay tôi Đi kiểm tra lại chưa? Cái cầu giật cấp ở trên cái cục đất ở trên đấy, máy bây giờ đang trên đấy, mưa gió cẩn thận đấy. Công nhân thì bố trí đường tắc đường nào nó đảm bảo đỡ phải tắc đường lâu đấy, qua 30 phút thì chủ đầu tư nó không nghe nữa đấy. Hôm nay tôi mới có thời gian đấy, tôi mới dành để chú ý thời gian để đi kiểm tra cái công trình này xong thì ngày mai tôi phải đi xuống tỉnh để đi bàn giao công việc, xong là nhận công việc mới để làm thi công cái đoạn tuyến trên cho nó xong đấy. Mai kia tôi rất là bận đấy. Cậu phải chú tâm và nhìn trực tiếp vào xem công nhân nó làm nào báo luôn cho tôi nhé. Anh ta đi lâu thế nhỉ? Ở đây đợi đến bao giờ đây? Cái này nó đã ở đây, chỗ này có cái chỗ này không, nó đổ xong xuống dưới này, cái đấy nó xuống dưới. Tất cả những chỗ này mai phải đổ hết, đổ cát đấy, cát sẵn đấy, xong nhân nó làm sạch sẽ. Thế là ống thông hết gió những cái ống này nhiều này, nó hẳn
gốc này này. Mai bây giờ chỗ này mà không xử lý luôn đâu, mai mưa nhé. Vâng. Vì mai mưa phát sỏi thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái chân cầu này, nó rất là nguy hiểm luôn. Bắt buộc phải xử lý cho cái góc nhỏ này này, nó như thế này. Đây đây, nó sỏi, cái nước nó to quá, nó trôi qua đây này, Vâng. đúng không? Toàn bộ này nếu sẽ trôi xuống chân cầu kia, khắc phục luôn đấy nhé. Xuống ở chỗ này không được làm đấy nhé, nó sẽ ảnh hưởng rất là lớn. Có cái lớp cao su nó không đỏ khắc phục thôi. Các bạn đảm bảo chỗ này rất là lúc vào nó rất là khó. Hay cho nhựa đường quét luôn chỗ này nhé, nhé. Cho nhựa đường cái này bắt buộc phải lấy nhựa đường quét toàn bộ này để bảo vệ cái lớp bê tông này của nó ấy. Đây, nó bắt buộc phải thiết kế này. Cái mỏ kia này. Lại dưới chân cầu này không được phải khắc phục luôn. Mùa mưa này nó không đơn giản, nó mùa mưa này nó lở nguy hiểm. đi tìm nhỉ? Cứ đợi anh ta thì bao giờ mới tìm thấy túi đây?
khắc phục luôn nhé. Được biết là vẫn còn mưa này. Khắc phục luôn xong mình đi xem cái chỗ khu đất kia xem như nào. Chỉnh như thế nào. Đấy cất cái đấy này. Đấy, cậu đưa tôi xem cái đoạn cốt đất xem thế nào. Vâng. Cái khúc đất đấy làm thế đâu rồi? Làm Sắp xong chưa? xong rồi. Tôi xem lại cái khúc đất đấy xong không được để bố trí cái máy về 3-4 máy to 140 về xử lý luôn cho nó xong. Phải bắt buộc xong trong 26 tuần tới này là phải xong hết. Vâng. Thì bàn giao cho đơn vị. Gọi luôn máy về xử lý luôn nhé. Gọi luôn con máy đi. Nếu thì phải gọi luôn gọi đến máy để không cái đường này xử lý như thế không thể. Rồi, gọi luôn xử lý luôn nhé. Để tình trạng này Lấy mấy cái máy xử lý cái chỗ xong là cái chỗ cầu một thôi. xử lý luôn nhé. Ngay ngay nha. Gấp gấp. Để lớn này mà không xử lý luôn từ sáng rồi để mà xếp cái làm như thế lở cào ngay không à. Cái này rất là nguy hiểm nữa nhé. Phải xử lý luôn đấy nhá. Không để tình trạng này xảy ra đâu đấy. Gọi 2 con máy về xử lý luôn đi. Cho công nhân về dọn hết tất toàn bộ chỗ này đi. Để lở thế này như thế này mà không xử lý cho nó xong đi. Để tình trạng này. Đây với con 68 về xử lý luôn đi. Cho 2 con xe nữa. Chỗ này phải không? Vâng vâng. Đấy dừng bây giờ là 30 phút thông một tuyến à? Vâng. 30 phút là phải thông luôn đúng không? Rồi. Ok. Thôi xuống đi, xuống để tôi kiểm tra này.
Huy nhá, cho đội cho hai đoàn lên, cho một tăng cường thêm xe để hạ cái chỗ này để cho nó làm thế nào để cho một cách nhanh nhất, Vâng. không để tình trạng tắc đường thế này nữa nhé. Vâng. Cái cục đất này nó bây giờ hạ khoảng một tuần nữa xong không? Chắc được. 2 cơ nữa phải không? Vâng. Hạ luôn cái chỗ này cho nó xong đấy nhá. Vâng. Rồi nó đang thi công thôi, cho đội đang thi công mình quay lên trên bây giờ đằng nào cũng không thế thôi. Vâng. Chỉ đạo luôn nhé, cho người tập trung để thông cái tuyến đường này cho nó xong nhé. Thôi quay lại đi, mình quay lại lên xem cái đoạn tuyến trường nào. Đấy, đừng để tình trạng này tắc đường này nhé. Đây này, nếu mà để tình trạng này tắc đường thêm 30 phút là dở đấy nhá, chủ đầu tư nó không cho tắc đường này đâu. Vâng. Cậu phải xử lý luôn đấy nhá. Vâng. Cho đội 2 con máy xuống xử lý để cấp tốc để hạ cái mom đồi này cho nó xuống để cho đỡ phải tắc đường nữa. Vâng. Cái việc này tôi thấy chủ đầu tư gọi cho tôi suốt rồi. Tại mưa thời tiết không thuận lợi. Nắng phát là tranh thủ luôn.